N C H Q L plug N C H Q L plug. Các bạn, hôm nay mình sẽ review cái tủ đồ. Đầu tiên là cái kẹp tóc với lại bông tai. Còn bên đây là một cái kim body dùng để bôi lên da người để trắng. Tiếp với đứng này. Còn đây là cái bột keo răng để dùng để kẹo răng. Còn đây là bên đây là băng đô dùng để hắt lên đầu.